Chào anh chị và các bạn thân mến. Theo yêu cầu của nhiều anh chị xem kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu, hôm nay em nấu cà ri gà. Món ăn này chúng ta nấu ăn ở trong gia đình hoặc là có khách, nấu ăn cũng rất là ngon. Thì cái món cà ri này anh chị ăn với lại bánh mì hoặc là ăn với bún cũng ngon lắm. Em thì cứ thích ăn không vậy cũng được, bởi vì bây giờ người ta hạn chế ăn tinh bột nhiều á. Ở trong này có khoai lang, rồi có cà rốt, có tinh bột đó, đầy đủ chất dinh dưỡng ở trong này rồi. Càng ăn lại càng thấy quyến rũ mà nó hấp dẫn nha. Cái độ béo ngậy á nó quyến rũ vô cùng. Cái này mà giảm cân nữa hơi là khó khó cưỡng. Ở đây em có 1 kg thịt gà ta đã được chặt sẵn rồi. Cái khâu chuẩn bị nó khá là lâu cho nên là em đã làm sẵn để không mất thời gian của các anh chị. Thì cà ri gà chúng ta cần các cái nguyên liệu chính là bột cà ri này. Em dùng cái loại ông già nha. Cái loại này là hồi lâu giờ á bà con ta thường dùng á, nó uy tín lắm và nó rất là thơm. 6 gram bột cà ri, 2 muỗng cà phê. Anh chị đừng có cho hết vào đây nha, chừa lại một chút, lát nữa mình xào cho nó thơm. Ngoài cái bột cà ri ra thì chúng ta cần phải dùng dầu cà ri. Đây là cái dầu cà ri này, nó cũng hiệu ông già luôn. Đó. 2 muỗng cà phê múc đầy như này là 20 gram nè. Nếu mà anh chị dùng cái bột cà ri không á, thì nó sẽ không có thơm và không có ngon. Vì chúng ta sẽ kết hợp hai cái vô thì nó sẽ thơm và ngon hơn. Ngoài hai nguyên liệu trên ra thì ở đây em sẽ dùng cái hạt ngò rí. Thì cái hạt ngò rí này á, thường á, người ta nấu phở người ta hay mua về dùng để cho nó thơm, nó có cái hương thơm đặc biệt hơn á. Thì nếu như mà không có cái này á, thì anh chị không cho vô vẫn được, không sao, nhưng nếu có thì nó sẽ hương thơm hơn. Và ở đây là 1 muỗng cà phê hạt ngò em đã rang thơm và xay nhuyễn hoặc là giã nhuyễn ra. 1 muỗng cà phê đầy. Cái này nó nhẹ lắm cho nên cân nó không có lên gram được. Kế đến là bột nghệ. Ở đây là 2 muỗng cà phê, em sẽ cho vào đây ướp 1 muỗng vừa vừa thôi. 2 muỗng cà phê 4 gram. 2 muỗng cà phê ớt bột 4 gram. Em cho vào đây 1 muỗng cà phê trước là 2 gram nè để ướp, còn lại 2 gram một lát nêm sau. 1 muỗng cà phê tiêu 2 gram cho ướp vào đây luôn. 20 gram muối em cho vào đây ướp trước 10 gram, còn 10 gram một lát nữa nêm sau. Anh chị nào mà không dùng được muối thì thay thế bằng hạt nêm nha. Nếu dùng hạt nêm thì anh chị nêm theo khẩu vị, hoặc là dùng 35 gram. 2 muỗng cà phê bột ngọt 4 gram em cho vào đây ướp trước một ít, còn một ít lát sẽ dùng. Tiếp theo là hành tím băm và sả. Ở đây là em có 2 muỗng canh 30 gram đó, 2 muỗng canh thì em ướp vào đây trước, 1 muỗng canh 15 gram. 3 cái gốc sả đập dập em sẽ cho vào đây ướp luôn, phần còn lại thì khi nấu cho vào cho nó thơm. Anh chị cũng có thể bằm nhuyễn ra để ướp vào, nhưng mà em xác sả đó cho nên em để nguyên củ và em ướp luôn. Bây giờ chúng ta sẽ trộn đều lên cho nó thấm gia vị ha, và ướp ở đây 15-20 phút. Khi mà đã trộn cho thấm đều rồi thì chúng ta sẽ để ướp ở đây 20 phút. 2 củ khoai lang 600 gram. Khoai lang anh chị cắt khối lớn nha. Nấu cà ri thì chúng ta cần phải có khoai lang, và anh chị có thể thay khoai lang bằng khoai tây. Trong khi mà đang ướp thịt thì bây giờ em sẽ đi chiên khoai lang ha. Mục đích chiên để cho cái miếng khoai lang nó có cái độ dai ở bề ngoài á, chúng ta nấu nó không có bị nát miếng khoai. Khoai thì anh chị chiên sơ thôi cho nó xe lại cái mặt ngoài là được. Bây giờ thì chúng ta vớt ra và bỏ qua một cái dĩa có lớp giấy cho nó hút dầu dư này đi ha. Còn lại 4 miếng khoai này thì một lát khi nào nấu em sẽ cho vô luôn. Anh chị ơi, mọi cái đã chuẩn bị xong hết rồi, bây giờ quay trở lại với cái thịt ướp nè. Wow, rất là thơm luôn á. Em cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn 45 ml. Hồi nãy em còn chừa lại 1 muỗng canh hành nè, bây giờ cho vào đây chúng ta phi thơm lên. Khi mà hành đã thơm rồi nè thì em sẽ tắt bếp đi nha.
Và bây giờ em sẽ cho cái ớt bột còn lại vào đây, cái ớt khô hồi nãy á. Tiếp đến thì em sẽ cho cái phần bột nghệ hồi nãy còn này cho vào đây. Và bột cà ri đó hồi nãy em chừa lại một ít nữa. Bây giờ cho vào đây luôn. Tắt bếp rồi chúng ta mới cho những cái này vô nha. Nếu mà để lửa nóng quá là nó sẽ khét, nó không có thơm. Bây giờ cái mùi nghệ cũng như là bột cà ri á, nó dậy mùi lên thơm lắm. Và bây giờ thì sẽ cho cái phần gà ướp này vô trong nồi luôn nha. Cho gà vào rồi thì em bật lửa lại và để lửa nhỏ thôi. Lúc đầu chúng ta xào gà anh chị đi lửa nhỏ thôi nha, nhỏ vừa thôi. Vì lúc này gà nó chưa có ra nước á, nếu mình để lửa lớn quá là nó bị cháy gia vị á, nó sẽ không thơm. Bây giờ thì thịt gà nó săn lại rồi nè, anh chị cho nước vào nha. 1,2 lít nước. Nếu mà chúng ta dùng cái nước cốt dừa mà mình vắt từ quả dừa thì chúng ta lấy nước dạo cho vô. Dùng nước đun sôi chứ không dùng nước lạnh nhé anh chị. Cho nước vô rồi thì nó sôi trở lại rồi nè. Anh chị nấu thêm 10 phút nữa cho thịt chín đi, rồi chúng ta sẽ cho cà rốt vào. Một củ cà rốt 200g, anh chị có thể cắt khối tùy ý hoặc là chúng ta cắt cái bông đơn giản như thế này. Em nấu được 10 phút thì bây giờ cái phần thịt nó cũng chín sơ sơ rồi đó. Thì em sẽ cho vào đây cà rốt nè, 200g cà rốt. Và cái phần khoai mà hồi nãy không có chiên em cũng cho vô luôn. Một lát cái phần khoai này chúng ta sẽ tán nhuyễn ra. Phần sả hồi nãy á, bây giờ cho vào đây luôn. Và tiếp tục nấu 15 phút nữa để cho cà rốt cũng như là khoai chín. Một củ hành tây 200g, hành tây thì chúng ta sẽ cắt múi cau. Em nấu nãy giờ được 15 phút nữa rồi thì bây giờ khoai này với cà rốt nó cũng đã chín rồi nè. Em sẽ vớt cái phần khoai này ra. Tiếp theo thì em sẽ nêm cái phần muối còn lại, hồi nãy là 20g mà nêm vào trong cái phần ướp rồi một ít rồi đó. Bây giờ còn lại một ít nữa em sẽ cho vào đây luôn. Hồi nãy là 4g bột ngọt, ướp một ít rồi, còn lại em cũng cho vào đây luôn. Và 30g đường, 2 muỗng canh. Tiếp theo sẽ cho cái phần khoai chiên vào. Cái phần khoai này bây giờ anh chị tán ra giùm em nha, tán cho thật là nhuyễn ra nè. Anh chị tán khoai cho nó nhuyễn mịn ra ha. Em sẽ múc một ít cái nước lèo ở trong này nè, cho vào trong đây. Mình cho ra đây để mình làm cho nó loãng ra nè. Cho vào nồi nó mới sánh mịn, nó mới ngon. Và nếu mà để như này mà cho vào nồi thì khó mà hòa tan được ha. Thay vì mình cho bột thì chúng ta sẽ dùng chính cái khoai lang này nè để làm cái độ sánh cái nước dùng sẽ rất là ngon. Đấy, như này là cho vô được rồi nè. Phần sả này bây giờ vớt ra được rồi anh chị nhé.
Sau khi mà mình tán khoai cho vào đây rồi á, thì bây giờ anh chị sẽ cho nước cốt dừa vào đây. Ở đây em dùng 300 ml nước cốt dừa. Thì nếu mà anh chị không thích béo thì chúng ta dùng 200 thôi nhé. Cái món cà ri này á, nó phải béo béo một chút ăn nó mới ngon. Thì khi mà cho nước cốt dừa vào anh chị giảm lửa nhỏ nha. Đó, bây giờ nó ra cái màu cà ri rồi nè. Cho nước cốt dừa vô thì nó sẽ khác liền nè. Đó, khi mà cho nước cốt dừa vào thì chúng ta để lửa rất là nhỏ nè. Và chúng ta tắt bếp luôn, chứ không thôi là hồi nữa là nó không có, nó bị hư cái nước cốt dừa nữa, không ngon. Cái vị béo béo của nước cốt dừa, một chút cay của ớt và cái hương thơm hòa quyện nhau rất là ngon. Thì theo em như vậy là đã vừa ăn rồi. Nếu như mà anh chị thích ngọt hơn thì có thể nêm thêm vào đây một chút đường nữa. Với gia đình em như vậy là đã vừa rồi. Ở trong cái món cà ri này á, thì em dùng muối để làm cái gia vị mặn. Nếu mà anh chị kiêng ăn không ăn được muối thì có thể thay thế bằng hạt nêm. Nếu mà dùng hạt nêm thì dùng 35 gram nhé, hoặc là nêm theo khẩu vị. Rồi bây giờ cho hành tây vô nè. Tiếp đến là cho một ít ngò gai. Món này thì phải nêm bằng ngò gai mới thơm. Em quên nữa, cái ớt á, em cho thì cái vị nó cũng hơi cay đó. Nếu mà anh chị mà không ăn cay được nhiều thì chúng ta dùng một muỗng cà phê thôi. Món cà ri thì nó phải cay cay một chút nó mới ngon. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ múc ra tô và thưởng thức thôi. Béo đậm đà, thơm ngon. Cái thịt gà thì nó mềm nha, nó mềm mà nó thấm cái gia vị á, nhẹ nhàng, thơm lắm. Thì cái món cà ri này á, anh chị ăn với lại bánh mì hoặc là ăn với bún cũng ngon lắm. Em thì cứ thích ăn không vậy cũng được, bởi vì bây giờ người ta hạn chế ăn tinh bột nhiều á. Ở trong này có khoai lang, rồi có cà rốt, có tinh bột đó, đầy đủ chất dinh dưỡng ở trong này rồi. Vì đây là cái món cà ri gà mà em đã chia sẻ đến anh chị và các bạn. Chúc cho anh chị và các bạn thực hiện thành công. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Càng ăn lại càng thấy quyến rũ mà nó hấp dẫn nha. Cái độ béo ngậy á nó quyến rũ vô cùng. Cái này mà giảm cân thì cũng hơi là khó khó cưỡng. Nước cốt dừa này em làm nước cốt dừa nguyên chất á. Mình mua ở cái chỗ, những cái chỗ người ta bán dừa ép ra nguyên chất cho vào đây, nó cực kỳ là ngon luôn. Ngon nhất là nước cốt dừa đó. Hoặc là nếu mà không mua được thì anh chị có thể là dùng nước cốt dừa lon vẫn được nha. Món này là không thể nào mà tiết kiệm nước cốt dừa, hạn chế là nó mất ngon.